Hello, xin chào tất cả các em học sinh nha, đặc biệt là học sinh lớp 3. Hôm nay mình sẽ học qua bài hát thứ 3, bài hát Tình bạn tuổi thơ, nhạc và lời Lâm Đức Vinh, Hồ Ngọc Khải, sách trang 20 trong bộ sách Chân trời sáng tạo. Rồi, trước khi đi vào tập hát, các em cùng nghe qua bài hát mẫu một lần nha. Đẹp lắm, có bạn bè thân thương. Ngày qua em đến lớp, tiếng cười và tiếng ca. Tuổi thơ em vui lắm, thắm tình bạn thiết tha. Cùng vang chung câu hát, tuôn trào bao ước mơ. Tình bạn như nắng ấm, cho vườn đời nở hoa. Tình bạn như gió mát, nâng niu tuổi thơ em. Tuổi thơ em đẹp lắm, có bạn bè thân thương. Ngày qua em đến lớp, tiếng cười và tiếng ca. Tuổi thơ em vui lắm, thắm tình bạn thiết tha. Cùng vang chung câu hát, tuôn trào bao ước mơ. Tình bạn như nắng ấm, cho vườn đời nở hoa. Tình bạn như gió mát, nâng niu tuổi thơ em. Rồi, chúng ta được nghe qua phần giai điệu của bài hát. Bây giờ chúng ta bắt đầu đi tập hát. Với bài hát này thì tạm chia làm 6 câu và tách thành hai phần ghép. Phần thứ nhất là 4 câu, phần thứ hai là 2 câu. Ở mỗi câu sẽ đàn mẫu một lần. Sau đó hát một lần. Rồi đếm nhịp 2 3, các em cùng hát lại 2 lần nha, để khắc sâu vào từng câu một. Bây giờ chúng ta đi vào câu thứ nhất. Tuổi thơ em đẹp lắm, có bạn bè thân thương. Hai ba. Hai ba. Rồi, ta đi vào câu thứ hai. Ngày qua em đến lớp, tiếng cười và tiếng ca. Hai ba. Hai ba. Ta đi vào câu thứ ba. Thắm tình bạn thiết tha. Hai ba. Hai
hai, ba. Ta đi vào câu thứ tư. Cùng vang chung câu hát tuôn trào bao ước mơ. Hai, ba. Hai, ba. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ ghép lại phần ghép thứ nhất là bốn câu. Nào, thầy đếm nhịp 2, 3, chúng ta cùng hát luôn 4 câu nha. Chuẩn bị 2, 3. Tuổi thơ em đẹp lắm, có bạn bè thân thương. Ngày qua em lên lớp, tiếng cười và tiếng ca. Tuổi thơ em vui lắm, thắm tình bạn thiết tha. Cùng vang chung câu hát tuôn trào bao ước mơ. Rồi ta đi vào hai câu cuối, phần ghép thứ hai. Tình bạn như nắng ấm cho vườn đầy nở hoa. Hai, ba. Hai, ba. Ta đi vào câu thứ sáu. Tình bạn như gió mát nâng niu tuổi thơ em. Hai, ba. Hai, ba. Bây giờ ta ghép lại phần ghép thứ hai, câu 5 và 6. Rồi, ta đếm 2, 3, chúng ta cùng bắt đầu. Chuẩn bị 2, 3. Tình bạn như nắng ấm cho vườn đầy nở hoa. Tình bạn như gió mát nâng niu tuổi thơ em. Rồi, chúng ta đã thực hiện xong cả bài. Bây giờ chúng ta sẽ ghép lại hết nguyên cả bài và có điệu nhạc, có tiết tấu của bài hát và có cả dạo đầu, nghĩa là intro của bài hát. Rồi, chúng ta cùng bắt đầu thực hiện hết cả bài và hát luôn nhé. Ở bên này khá hay, chúng ta cùng hát lại 2 lần của bài hát luôn.
Rồi, đó là giai điệu của bài hát, tiết tấu của bài hát. Qua bài hát thì chúc các em tập hát hay và học giỏi nhé. Và sau đây thì cũng xin hướng dẫn thêm với những ai chưa thành thạo về đàn, chúng ta có thể cắt ghép để thực hiện cho lớp học của mình. Và sau đây thì xin hướng dẫn cái điệu nhạc và hợp âm của bài hát. Với bài hát này, kết thúc bằng nốt pha, và ở mỗi đầu khuôn nhạc có nốt si giáng, thì ta xác định đây là giọng pha trưởng. Và ở điệu nhạc đây là cái nhịp 3-4. Nhịp 3-4 thì ta thực hiện ở điệu quan. Điệu quan là hợp lệ nhất. Rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu đi bỏ hợp âm cho bài hát. Thì ở mới vô, ta thực hiện hợp âm pha chưởng. Pha chưởng là pha la đô. Pha chưởng. Tuổi thơ em đẹp lắm, là ta thực hiện pha chưởng. Có bạn, là ta chuyển sang rê thứ. Có bạn bè thân thương, chữ thương ta chuyển sang son thứ. Đó. Ngày qua em đến lớp, ngày qua em đến lớp ta chuyển sang si giáng chưởng. Rồi, tiếng cười và tiếng ca, chữ ca ta chuyển sang hợp âm đô 7, hoặc là ta chuyển sang hợp âm đô trưởng. Đó. Thì thường chuyển đô 7, tại vì trong cái tay ta đang bấm như thế này thì chuyển sang đô 7. Thì nó dễ hơn và nghe hay hơn. Rồi, tiếp tục. Tuổi thơ em vui lắm. Đó, là ta chuyển sang hợp âm chủ pha chưởng. Thấm tình, chữ tình ta sang rê thứ. Bạn thiết tha, chữ tha ta bấm hợp âm son thứ. Cùng vang chung câu hát, chữ hát ta bấm si giáng chưởng. Rồi, tuôn chào, chữ chào ta bấm đô 7. Đô 7 thì mi với si si giáng và mi si giáng và đô. Chữ chào này, tuôn chào. Chào bao ước mơ, chữ mơ về âm chủ pha chưởng. Rồi, tiếp tục. Tình bạn như nắng ấm, chữ ấm ta chuyển sang si giáng chưởng. Tình bạn như nắng ấm. Cho vườn đời nở hoa, ta bấm son thứ. Tiếp tục, tình bạn như gió mát, ta chuyển sang si giáng chưởng lại. Tình bạn như gió mát, ngay chữ mát chuyển sang si giáng chưởng. Nâng niu tuổi, chữ tuổi ta chuyển sang đô 7. Tuổi đô 7. Thơ em, chữ em về
pha trưởng âm chủ lại. Tuổi thơ em. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ kết lại để thấy được cái giai điệu và hợp âm của nó nha. Rồi, chúng ta cùng thưởng thức. Đến đây xin kết thúc bài hát. Xin chào và hẹn gặp lại bài hát sau. Goodbye.